every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. But France is lying to you. Friends and neighbours, and have confidence that the team will keep you safe. But now you start to see, yes, the people never happy. It's never enough. I cannot believe you, Rowan. Are you saying that advance have cured death? Jog off! We're still vassals, slaves, we're just in prettier cages. Oh, Megan. We're only getting started. Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Studying starting! Every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. But France is lying to you. And have confidence that the team will keep you safe. But now you start to see, yes, the people never happy. It's never enough. I cannot believe you, Rowan. Are you saying that advance have cured death? Jog off! We're still vassals, slaves, we're just in prettier cages. Oh, Megan. We're only getting started. Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Studying starting! Every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. But France is lying to you. Friends and neighbours, and have confidence that the team will keep you safe. But now you start to see, yes, the people never happy. It's never enough. I cannot believe you, Rowan. Are you saying that advance have cured death? Jog off! We're still vassals, slaves, we're just in prettier cages. Oh, Megan. We're only getting started. Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Studying starting! Every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. But France is lying to you. Friends and neighbours, and have confidence that the team will keep you safe. But now you start to see, yes, the people never happy. It's never enough. I cannot believe you, Rowan. Are you saying that advance have cured death? Jog off! We're still vassals, slaves, we're just in prettier cages. Oh, Megan. We're only getting started.
Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Daddy, it's starting! Get every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. Advance is lying to you. Friends and neighbours, and have confidence that the team will keep you safe. But now you start to see, yes, the people never happy. It's never enough. I cannot believe you, Helen. Are you saying that advance have cured death? Jog off! We're still vassals, slaves, we're just in prettier cages. Oh, Megan. We're only getting started. Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Daddy, it's starting! Get every single one of you's a bit Jesus. What a wild ride this has been. Well, that's a very blunt question. Advance is lying to you. Friends and neighbours, and have confidence that the team will keep you safe. Rồi ok, hello anh em. Trời nhạc ồn quá, từ từ. Never enough. Lại là tôi Friday đây. Rất xin chào các anh em đã đến với Dead Channel của tôi, Friday Zero Gamer. Thì Are you saying that advance have cured death? hôm nay thì bây giờ đang là 9:20. Hôm nay gần như là ốp hết. Chỉ có mình tôi thôi, team tôi thì tụi nó không có thấy nói năng gì. Nên là tôi thôi thì hôm nay tôi giới thiệu với anh em con game nó có tên là Not for Broadcast. Thì con game này thì nó cũng tương đối là lâu rồi đấy, nó cũng lâu rồi đấy, từ năm 2022. Đây cũng tương đối là lâu và được đánh giá cũng rất là tích cực. Và nó có khoảng hơn 8.000 cái view đó. Và tôi thấy là cái nhà mà làm về cái gọi là cái gì bên team mà public, bên nhà phát hành á, thì của team Tini á, thì họ đang có một cái sale before Christmas đó, là nó là tất cả các con dòng game của bên của bên nhà phát hành đây á, thì họ sẽ sale game và sale cũng tương đối. Thì con game này có gọi là sale trước khi mà Giáng sinh á, thì sale game nó cũng tương đối đấy. Con game này đang là trên Steam thì nó khoảng tầm 300 mấy á, nhưng mà như cái con game này nó không sale anh em ạ. Mà những con game khác thì họ sale, nhưng mà phần lớn thì bên này họ chỉ có những con game mà gọi là mini thôi. Con game mà cũng dạng tầm là mini là chính, và cũng tầm khoảng trăm mấy, khoảng 200 mấy là và có những con game từ 200 mấy mà giảm xuống còn có 6 mấy ngàn thôi đó anh em. Cũng khá hay. Oh, Megan. Khá hay. We're only getting started. Good evening, I'm Megan Wolf. And I'm Jeremy Jones. Our main headlines tonight. Daddy, it's starting! Ok. Thì quay lại, thì hôm nay thì tôi sẽ chơi con game này. Mình sẽ làm một mình sẽ làm một ủa bữa nay là ngày mấy rồi anh em? Bữa nay là ngày 13 đúng không? 13. Ok. Đó thì tôi sẽ thử con game này như thế nào. Và thì tôi thấy nó cũng hay đấy, và chủ yếu là hôm nay thì anh em cũng biết được rằng là tôi là chuyên về làm về chúng ta đã chơi rất là nhiều con game giả lập, nhưng mà chưa bao giờ là một phát thanh viên, phải gọi là một phát thanh viên, một biên tập viên, một người dẫn chương trình, một người biên tập viên, những cái người mà điều chỉnh như anh em mà biết mà coi trên tivi á, thì hồi xưa á thì sẽ có một cái người mà bây giờ chúng ta là coi
Chúng ta coi website này kia, chúng ta coi anh bạn ống nước, rồi coi top này các thứ là nó đã không còn có những cái biên tập viên nữa. Nhưng mà thật ra thì vẫn có một cái đội ngũ gọi là xử lý những cái nội dung mà nó gây nhạy cảm. Nhưng mà hồi trước đây á thì khi mà để lên, thật ra bây giờ vẫn có đài truyền hình, vẫn có coi những người lớn, những coi tivi á thì vẫn sẽ có một cái đội ngũ như vậy. Và tôi cũng chưa bao giờ biết được rằng là họ sẽ bên trong họ sẽ xử lý làm cái gì như thế nào. Chỉ thấy người ta có nguyên một cái dàn máy, xong rồi người ta dặn nút này nút kia, bấm các thứ đó. Thì hôm nay thì tôi thử xem coi thì cái công việc này nó sẽ như thế nào. Tại mình cũng đã trải ra tương đối là nhiều nghề rồi. Ok, vô thôi anh em ơi. Nãy giờ tôi cũng đã chỉnh rồi cả thứ. Tại vì thật ra thì nãy do tôi vừa giới thiệu với anh em xong rồi sau đó thì tôi mở cái game bên họ mà bên cái nhà phát hành này, bên TD Build này họ xếp á, tôi thấy có con game cũng hay quá cho nên là tôi đang bị chững lại anh em, bị chững lại. Thì đang định là thấy hay quá chắc là nên mua để rủ tụi nó chơi, có con game hay, khá hay. Ok, sao nhìn thì hay mà sao nó lại bị miss vậy? Phải liền. Nó không vui hả? Có người chơi nhiều quá ta. Cũng có người khen. Thôi đi, mình quay lại con game này đi. Gây vô anh em ơi. Mình chơi gì đây? Thêm những nội dung như là Telethon, Live Bookie. Thôi mình chỉ chơi chiến dịch đi. Mình chơi chiến dịch đi. Nãy giờ nó vô nó cứ hiện cái đứa nào nó cứ chỉnh cái tivi bực mình vãi. Story người intern trải nghiệm về cái câu chuyện mà không bị áp lực. Không phải là một nhà biên tập viên đài truyền hình. Non-broadcast mechanic A up viewer A. Nếu mà không phải thì viewer cũng sẽ bỏ qua. Biên tập viên thì ít thử thách hơn, nhưng mà ít bị gọi là những không phải một biên tập viên chuyên nghiệp thì sẽ ít bị áp lực về công việc. Viewer thì sẽ không tắt một cách dễ dàng. Ok, intern đi anh em ơi, kênh intern đi chứ story mode thì mình lại làm nó ấy quá. Cái gì ở giữa? Ui. That's all coming up on tonight's National Nightly News. Ủa sao nó không có sub? Không có tín hiệu luôn rồi. What the fuck? Ui ôi, biên tập viên là đây đó sao? Một nhà biên tập viên làm như vậy là nó là như thế này đó sao? Ôi rồi. Nhạc nhũng luôn ghê. Ôi rồi. Ôi. Ghê vậy. Mấy cái học xè này hồi xưa cái gì đây, mình là một người nhưng mà mình sẽ là người giống như cái hình con rối. Tự nhiên tôi nhớ tới con Baby Bride. Áo cưới giấy, cái vụ mà mấy con rối này nè. Nếu mà mình muốn thì mình cứ thực hiện nó. Ngày thứ 1 election. Không có tín hiệu gì hết. Rồi sao? Ai gọi? Ghê vậy. Mình đang ngồi đúng rồi trong một cái phòng này. Ghê vậy. Đây là tất cả các màn hình của mình đây á hả? Để mình điều chỉnh. Còn vậy tôi tưởng đâu là một người phát thanh thì sẽ có một cái dàn và rất là nhiều người hỗ trợ chứ. Cái này chỉ một mình ngồi xử lý thôi hả? Ở bên ngoài là có người đi qua mà mình đang trong văn phòng. Ôi rồi, có cái từ lịch November rồi. Đúng là ở đây là chắc là thanh niên này cũng phải có gái gú rồi cho nó có công việc chứ. Còn này đây mình không biết là mình đứa nào, chứ mình đứng ở giữa quá. Đây hai bạn mình hình ảnh rồi xong rồi có cả cái máy ghi âm, cái máy đeo tai nghe để ghi âm cái gì nè. Hay vậy. Đâu trả lời. Reception, nhân viên, chào David, nhanh quá. Ok, bạn Dave here, nghe nè. Tôi có một cái tin tức mới cho đêm nay. Hướng dẫn cho mình để mà mình bật tin tức. Ok, bây giờ nhìn trên màn hình. Màn hình đây, cái màu xanh đỏ đây là khách hàng của mình. Cứ đưa cho khách hàng càng lên, khách hàng càng xanh là đau là màu đỏ. Đây là để lượng người xem. Nhanh quá. Đây là ở giữa là mình để điều khiển nè. Bên phải 4 màn hình. Những cái tín hiệu. Chọn
1, 2, 3, 4 ở đây để mà mình chỉnh cái 4 màn hình trên đây. Nhìn bên trái. Ok. Tất cả các nút này để chỉnh. À, đây là cái cầu giao tổng. Ở đâu, ở đâu? Nhìn dưới cái bàn. À, đây là băng video. À, chọn cái nào cũng được. Ghê vậy? Từ từ để tôi chỉnh. Đang là gì đây? Đang là màn hình để mà nó chiếu đúng không? Cái này 4 màn hình mình lựa cái nào cũng được. Chọn cái nào cũng được. Băng nào đây? Tập luyện cùng tập luyện với Hamleys, My Salad, Salad cuối tuần, Crazy Nail. Bỏ vô đây. À, bên đây hả? Alan, băng 2. Nhanh lên. Quảng cáo. Screen 1. 1, 2. Một. Đây màn hình, đây màn hình chính nè, đây màn hình phụ. Này lên đây xong rồi nó mới, đây mới là màn hình chính nè. Đang quảng cáo. Cao đao. Quảng cáo. Cái thời gian mà hết này thì mình sẽ chuyển lại đúng không? Đây là cái lượng khách hàng, người xem, lượng người xem. Để mình chọn thêm cái này coi. Lượng khách hàng lên nè. Cái này là cái mà mình người xem nè. 2, 6, 5, 4, 3, 2. What? Go. Hay lắm. Được. Đây là cái 4 màn hình, nó sẽ mình gắn vô cái băng vô. Đâu? Cái gì? Quá, tôi đã ngu tiếng Anh rồi mà tiếng Anh nó nhiều quá. Cái sensor này là sao? Screen 1. Screen 1 đâu? Use that slider that's flashing or your scroll wheel to move the wave up and down, keeping the green bit in the white bit. Rồi cá phèo. Mình mất hết tất cả khách bởi vì là cái show này nó quá nhiều cái đoạn footage mà nó không phải dành cho sử dụng. What the fuck? Sử dụng cái line ok. Lại. Cái gì mà mất hết khách rồi? Nhanh quá, tiếng Anh tôi đang ngu rồi mà nó còn làm lèo, nó đọc không kịp. Đúng là làm cái này cũng phải nhanh anh em ạ. Làm cái nghề này là mọi thứ nó chỉnh. Ok. Ok. Rồi. Mình không muốn bị đuổi đâu, có nên phải tập trung. Bây giờ sao? Ok, này đang quảng cáo kênh Channel 1 nè. 10 seconds, everybody. That's how I show love. You're trying to kill me. And yet you persist. Going in 5, 4. Good evening, I'm Jeremy Donaldson. Đây, đúng rồi. Mọi thứ là tốt rồi. Mình phải đưa screen 2 nè.
Top chat. Sports fans everywhere celebrate as popular footballer Johnny Ham. Bây giờ mình phải đợi cái này. Giống như là tôi stream á, tôi sẽ có một cái bộ là cái màn hình để mà mình điều chỉnh. Xong rồi mình sẽ mới đưa broadcast lại bên đây. Nói cái là cái màn hình chính là tất cả những người xem nữa sẽ bên đây nè. Còn màn hình này là chỉ là cái người biên tập viên người ta nhìn xem. Two, one, go. Nói xong rồi đưa tin sốc quảng cáo nè. Khi mà nó biến mất. Cái này biến mất nè, cái này biến mất nè. Ok. Đúng rồi chị quá. Use that slider that's flashing or your scroll wheel to move the wave up and down, keeping the green bit in the white bit. Ok, chỉnh cho cái sóng này để mình cho nó lên xuống. Để không bị nhiễu đúng không? Cái này nó không bị nhiễu đúng không? Former Home Secretary Right, it's going well. All you've got to do now is play the advert at the end of the segment. Make sure you don't play it too early or we'll all get fired. Now the clock at the top is counting you down to the advert. When it reaches 0, press one of the 3 play ad buttons over there at the bottom right. I normally play the first one at the first break and so on, but you can play them in any order you want. I'll count you into it as well, but keep your eye on the clock. Khi mà hết cái đồng hồ này mới chuẩn bị chuyển. Quảng cáo. Lúc này quảng cáo. Tôi muốn quảng cáo gì? Mấy đứa này nó còn nói gì ở đây? That's the same policy we use with you. I thought that was our little secret. It's all right. He doesn't remember anything I tell him. I'm deeply uncomfortable with your burgeoning friendship. Me too. Ủa? Wicked. We made it to the first ad break. You're doing great, mate. But this is where it starts getting a bit trickier. This next sequence is what we call a multicam sequence. Nhiều màn hình hả? Mình phải chuyển nhiều màn hình hơn. A lot of it's down to personal taste, but here's 3 good rules of thumb. Có 1. Try and keep the shot on whoever is doing the talking. Don't stay on the same shot for too long. Ai nói chuyện thì mình chuyển qua người đó đi. Không được quá 10 giây. Just to keep it interesting. 3. Don't stay on reaction shots for too long. A couple of seconds. Reaction shoot not longer. Không quá 3 giây. Stick to these rules. Phải cất. It's not as complicated as it sounds. You've seen programs on television, haven't you? Ồ quá. Might as well get screen 1 selected now. No need to wait for the broadcast to start. Try and stay ahead, mate. Ok. We're coming back from the break. Quiet in the studio. Thank you so much. Ai nói thì mình chuyển qua người đó. 10 seconds, everybody. 10 giây. Chuẩn bị tắt quảng cáo đúng không? Going in 5, 4, 3. Ai là người nói? Welcome back to the National Nightly News. Later we'll be hearing from shock election winners Advance. But first, get ready to go to Megan on screen 4. Megan. Is here with a star of both stage and screen. Megan? Thank you, Jeremy. Megan, correspondent. And today I have a guest who starred in everything from Shakespeare right, to go to Blunderclatch on screen 3 when she says his name. By none other than Lawrence Blunderclatch. Thank you so much for coming on. Oh my god, tôi cảm giác tôi chỉ gì phải liền luôn. Switch to 2 for the wide now. May I say having you here with us is among ours. Right, now just try and stay on whoever's talking. Cứ ai nói thì người đó. The medicated. The medicated? Yes. Wow, what was that like? Well, as I said to Peter at the Rat, that's Peter Jensen, the director. Give us a look at Megan's reaction. He's a wonderful chap. Lovely. Now back to Thunder Twat. I worked with him on several movies, all terribly successful. I said to Peter, what a wild ride this has been. Tôi cảm thấy chuyên nghiệp quá anh em ơi. Wow, that is fantastic. And am I right in saying that the character you play in this movie is quite an academic one? Absolutely right. A scientist. Was that a challenge at all?
What exactly are you implying? But seriously, yes, you're right. It was a complete departure from my last starring role when I played Sergeant Brock Rockman in Bullet Man. You'll remember that was the true story of one soldier's fight. Tôi cảm giác mình chỉ hiệp quái liền luôn. A love, of course, for freedom. I think it's grossed over $1 billion, but honestly, Tôi cảm giác mình thì có nhiều rồi. Mình có nhiều rồi, mình cảm giác mình chuyên nghiệp vãi liền luôn. it's so sweet of you to mention it. But I really Lâu lâu mình cứ chỉ qua vậy cho nó khỏe. Đúng rồi, lâu lâu mình cứ chỉ qua vậy để cho khỏe đúng không anh em? on my mantelpiece. With all the others, I'm sure. So, if you're not doing it for the awards, what is it then that drives you? Tôi thấy tôi chuyên nghiệp, phải có cách chuyên nghiệp phải liền luôn. Like you, I'm afraid. Cut me. Tôi cứ tập trung vô cái màn hình ở giữa thôi. That's how it feels, doesn't it? Doesn't it? Bleeding, doesn't it? Giving, suffering for one's audience. I suppose in the end, Tôi livestream xong giờ tôi còn livestream nữa. I do it for the people that I inspire. The little people. Nhiều khi tôi còn không thể quan tâm được cái nội dung của mấy cái người này nói chuyện là cái gì luôn. That I can bring about in the world. And today, of course, we're in for some real change, it looks like, in the coming few months. What do you make of this historic election result? Đang nói về lịch sử gì á. Now you're asking. Historic election result. Indeed, historic is the word. Well, Không, tôi chỉ nghiệp phải liền luôn. Mình đã có quá nhiều tin tức rồi. Nên mình có đủ ngành nghề, mình có thể đủ hiểu được để mà mình có thể chuyển kênh một cách nhạy bén. strive to not fuck things up. Shit, he swore. Don't worry, he won't do it again. I said fuck. Shit, he did it again. Okay, don't panic. I'll explain how to deal with swearing at the break. Chữ thề mình phải censor. Right, they've swapped the shot of Jeremy on screen 1 for a VT of the movie clip. You'll get a countdown on the screen, but I'd just let Megan cue you in. My character, Dr. Quảng cáo. Faced with a decision that could affect humanity. 5, 4, 3, 2. Let's take a look. Exciting stuff. Cái gì đây? Cool, looks like Blunderclash is losing it in the studio, but we ain't got time for that. There's more interference coming. It's a bit trickier this time, mate. Bên đây cự lộn gì đây vậy? Pushing joystick to the left of the knob, or hold down your middle mouse, or Alt on your keyboard, and as the frequency changes, match it to the white bit by dragging right. You think I don't know that? Now we're going to squash the frequency back by dragging left. Nolans, we mustn't. Think of Carol. That's Dr. Lance to you, Miss Flanagan. Mình phải chỉnh cái tần số đây cho nó hợp lý. Jubbly, mate. For you, baby. Next, we're going to change the amplitude. Same as last time. Little joystick or hold Alt or middle mouse, and this time push upwards. Upwards, mate. Upwards. But I didn't listen. Doctor. I'm drowning, Lance, you said. You need to... Mình phải cho tần số. Now let's match it back by going downwards. Chị nó xuống. The virus. Cho nó trùng với cái tần số này. Mình chuyên nghiệp quá anh em ơi. This formula, this is the key. Bloody perfect, mate. Tuyệt vời lắm. Này, tần số đẹp, không có bị mất sóng, nhiễu sóng gì hết. At the end of the clip, you'll Từ watch cuối clip, another ad. mình phải chuyển quảng cáo khác. Look at the top to count you in. Chỉnh cái đồng hồ, tới đây mình phải chuyển qua quảng cáo. Tới đây là hết giờ này mình phải chuyển qua quảng cáo. Ông này ông đóng phim nè đúng không? Cho nên là nãy giờ 2, 1. Right, I guess I better explain how to deal with bleeping out swear words. As you've probably noticed, the broadcast screen, here, is about 2 seconds behind the master screen, here. When someone says a naughty word, the bleep button lights up, like this. 2 Okay. seconds later, you'll hear that swear word going out on the broadcast, and you need to hold down the bleep button, or the space bar on your keyboard. Ok. Nói chữ thề thì mình phải che. Can take a bit of practice getting used to hearing 2 things at once. Just stay calm and you'll get it. And if you can't tell when to bleep, just above the button, you'll literally be able to see the sound scrolling by. All you got to do is hold it down while the red bit is over. Mình không biết nó chữ lúc nào nên là tới màu đỏ vậy thôi. Tới cái nút màu đỏ này thì mình cứ bấm bíp nó cho nó khỏe. That's why real professionals do
Người chuyên nghiệp mà hay làm vậy. Ok. The volume of the broadcast screen a little bit below the master screen. Let's set it now. As you turn it up, you'll hear the advert getting louder. Để quảng cáo lớn hơn nè. Ok. Start censoring. Like I say, it takes a little practice. Cần phải tập luyện nhưng mà mình cứ xem ở đây là được rồi. Mình đâu biết được lúc nào nó chửi bậy đâu. Lights up, count 1, 2, 2. and hold it down. That are still at a deal. We got those shares. You want crazy? We got crazy. Crazy Neil's got crazy deals. Remember to select screen 1 now that you've got the feed. Don't wait for the broadcast to go live. That's too late. You can use the number buttons on your keyboard, 1 to 4. Để chứ. You want it, you pay us. You want it, we got it. You want it, you want it, we got it, you pay us. Welcome back. And I'm told we can now go live to Advance Headquarters, where the two leaders, Peter Clement and Julia Salisbury, are about to make their acceptance address. Oh shit, he's pissed. Shall I start? Get ready to play. Go for it, Pat. Bóc lỗ thằng này đeo nước. Where do I start? What a day. They said we couldn't do They it. certainly did. They used every dirty, Nói chuyện quá. lying southern bastard trick they had against us. But you, the people, Hold it down a you bit saw longer, right mate. through You're their bleeping shite. I'm sorry about the language there. Sorry about that. I've had Just a couple bleep of the rude celebratory word. pints. Makes me coarser than a granny's fanny. Memorably put. You're only meant to Let's be censor the honest, who swear can word. blame Peter for celebrating? Throughout the campaign, you've heard us say that Advance are not a political party. A party is what you have when things are going well. Sao mình bấm không kịp cái vụ mà nó mình biết màu đỏ nè. You don't need a party. You need a team. A team that can change things. But today is day one of a new future. A better, fairer future. So perhaps we should all be celebrating. Except for the rich. For them, the party's over. They shouldn't be celebrating. They should be putting their shitting pants on and opening their dusty checkbooks. Again, Hold it down a colourfully bit long there, mate. put, but That's not a swear not word. inaccurate. Before we came out here to address the nation, we used our executive powers to Sao tụi nó chuyển kênh lẹ vậy? Health Act. Working with the tax office, we have produced a definitive list of every person in the country with wealth Been into the on that shot minimum. a bit longer. You know the sort of... Probably you rather you don't. Because the likes of you and me are not welcome in their gated community. Tomorrow, we will be introducing a sweeping reform of the tax system in this country. No more hiding wealth offshore, no more trust funds or creative accounting. A simpler, fairer, unavoidable set of tax laws. So, all you bastard public school snobs have got nowhere to Just hide. bleep the And rude earlier word. today, we revoked your passports. You want them back? You want to leave Remember like the you 10 threatened second before the rule? election? That's fine. But first, you're going to pay up. You're going to pay back. Advance are going to turn this country from a nation of warring individuals Sau cái màu đỏ đó tôi chưa kịp bật. to properly fund health and education, to raise the living standards of us all. The pundits said we'd have to raise billions. But you'll see when we've reclaimed what's ours, that's absolute ferret shite. Quyền đạo. So to you posh twats, The people who pay you a pittance to serve them drinks in their private Nice. clubs, the people whose children you raise. so they've got time to get even fucking richer. Advance have this to say to you. Perfect. Ends today. We are coming for your sports cars and your mansions and your vineyards. Mình lo mình Ends today. We will put the wealth of this country back where it should have always been, in the hands of the people who created it. It ends today. Yes, it ends today. And tomorrow, we'll start making it fair again, just like we promised we would. And until then, ladies and gents, I suggest we all get pissed. I can't argue with that. Thank you for your time. ok. Interesting acceptance speech there from the leaders of Mấy Advance. từ nhạy cảm mình phải né nữa. Our apologies for the fruity language. Ai nói thì mình cứ bấm qua người đó thôi. We got that bleeped out for you in time. If not, someone's going to be in trouble. So, as the country braces itself for Mấy cái tin tức này nhiều khi tôi cũng không thể nào chỉnh được cho anh em được. National Nightly News. We'll be back tomorrow with full coverage. Cái này là quảng cáo nè, cái này là bên đây. I'm Jeremy Donaldson. Have a peaceful night. Right, look
Ok, mình hiểu rồi, bây giờ cho quảng cáo thôi. This is not some child's tale. This is not a dream. This is reality. This is the story. Kéo cái này xuống. And how you're stupid and asleep. Cái tụi này nó chửi gì đây vậy? Lúc cái du. À đâu, xong. Tôi cũng đã xong được cái khóa gọi là thử thách rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục thôi. Khi mà đã kết thúc, nó sẽ báo cáo về cái phần này mình được hạng điểm B. Tôi nghĩ là làm chuyên nghiệp thì bắt đầu mình sẽ kiểu lẹ lắm. Ok. Ok, tiếp tục thôi. Mình nhận được cái gì đây? Share rồi BC gì nữa vậy? Cái gì vậy? Không hiểu được. Mình nhận được cái công việc chính thức rồi. Ok. Là sao? Sếp nghĩ gì? Thế giới, cái này là gì? Ok, được rồi. Đã đến về cái phần thanh tựu của mình. Có 3 khu vực: broadcast, rush và quảng cáo. Bắt đầu với broadcast. Bên trái, đây là cái ngày thứ nhất mà mình xong. Cái này lót tép. In a few moments, we'll be going live to tonight's national nightly news. Là cái băng mà hồi ngày hôm nay mình làm đó hả? What's coming up later on tonight on Channel 1. At 7 o'clock. Tin tức National Nightly News, tin tức tiếp theo và 7 giờ sẽ là một chương trình game gì đó. Này dự báo trước khi mà thường mà coi một cái chương trình gì đó thì nó sẽ hiện cho mình cái lịch trình của ngày hôm nay. 8 giờ The Shape Up Now. Nói về lịch sử năm 1871. Có người kể về lịch sử. Và tới 9 giờ taking us all the way up to 11:15 where, as usual, Dr. Adrian Atkinson Bimley. Và 11 giờ là Inside Katie Brightman. Cuối cùng và giữa đêm báo cáo thời tiết trước khi mà nói cho tới ngày mai. National Nightly. I'm Jeremy Donaldson. Our main stories tonight. Moving on up. The election win that experts said election win về chuyên gia global meme buys honest Andy's totally independent and corners the flowered market. Top chap. Sports fans everywhere celebrate as popular footballer Johnny Hams leaves. Wins sports person. Game hay bộ anh em, game hay bộ. Mình phải chơi game mà mình phải tập trung cao độ, như tôi đây đi làm việc luôn, ở đây làm việc chung là bên biên tập viên một cái phòng đài truyền hình luôn. And of course, we'll be going live to Advance headquarters to hear what the leaders of this fledgling party have to say on their historic victory. Từ. That's all coming up on tonight's National Nightly News. Cho nó quảng cáo lộn là nó có ấy được. Nó chưa xử lý được cho tôi vậy. Để cho con nó dịch thôi mà nó không dịch được làm sao kịp. Đang beta cái này làm dở quá. Cái này là bên cái chỗ tôi thuê game á, người ta họ đang có một cái chức năng là dùng để dịch game. But first, the votes are in and it's a decisive win for Advance. The landslide victory, with an astonishing 81% of the popular vote, is the biggest election win in living memory. Advance appealed to voters. Chuyên gia vải liền luôn. Thôi được rồi. Được rồi. Ok. Rush. Có gì đây? Rush Room. 4 màn hình, 4 tín hiệu trong cái studio. Mình có thể có nút mute ở đây. Gì đây?
Headline. Prawn and mayonnaise? You know seafood makes me come out in pustules. Yeah, thought it might increase our viewing figures. À, trong phòng restroom tụi nó nói gì vậy? Every day. 10 seconds, everybody. It's how I show love. You're trying to kill me. And yet you persist, going in 5. Khoan, headline này tụi nó nói gì vậy? Tụi nó nói gì ở đây vậy? Prawn and mayonnaise? You know seafood makes me come out in pustules. Yeah, thought it might increase our viewing figures. Every day. You offer me prawns every day. 10 seconds, everybody. Cho nó ăn tôm hay gì mỗi ngày vậy? And yet you persist, going in 5, 4. Papu gì vậy? Good evening. I'm Jeremy. Hình như thấy này là người yêu nhau rồi vậy. Hay là vợ chồng hay gì á? Bây giờ mình tắt tiếng hả? Làm sao? Mình coi cái blend interview này sao? Ồ, mấy cái đài này nó phải load được cái video mà mình chơi nữa. These aren't my cards. Please tell me these aren't my cards. No, they're the right ones, apparently. But this gives me nothing, Jenny. They must see that. I know. I think they think you won't have anything to say. Oh, for God's sake, come on. It's a huge day. He's not an... Absolute bogan. Thôi vậy, cái kiểu gì? Rob, I'm not doing it. I agreed to do one basic interview a day. I made that completely clear when we started. Check my contract. Hi, I'm Megan. Oh, piss off. Cút đi, cái gì á? You're on thin bloody ice, Rob. Ông chửi gì cái bánh kẹo? Whole wheat. We're coming back from the break. Ôi, với đầu In quá. the studio. Đứa nào mà nói lớn dữ vậy? Thank you so much. 10 seconds, everybody. Mọi người. Ơi, 10 giây. À, Going kiểu. 5, 4, 3. Welcome back to the National Nightly News. Later we'll be hearing from shock election winners Advance. But first our very own culture reporter Megan Wolf is here with a star of both stage and screen. Còn cái này là cái gì đây? Absorption gì đây? Apparently he's been drinking since lunchtime. Christ, he's a liability in the best of times. I know. God help whoever has to bleep this. 10 seconds, everybody. I mean, a lawyer and a TV personality running the country. Seriously? We've had worse. 5, 4, 3. Mấy đứa này nói chung là phía sau hậu trường thôi. Welcome back. Phía sau hậu trường thôi. Tiếp thôi. Chết cha, cái quảng cáo. Cái quảng cáo hơi kệ đi. Cái quảng cáo tôi cũng không cần xem đâu. Mình nghĩ mình là sếp á. Mà ông sếp là mình sẽ quảng. Gì mới ngày 1 hả? Ngày 2, ngày 3. Là sao? Unexpected firm. Là sao? Cái gì đây? Rock Asbur. Nghèo không còn gì để nói luôn hả? Cái gì đây? Mình trở về nhà và tìm thấy một cái hộp gì đó. Mình cứ tưởng nó là trong thùng rác. Nó là một lá thư. Và cả đội muốn mình biết rằng một lá thư. Get the better you and you. Mình mở ra. Mình khá tò mò và mình mở ra. Một lá thư về của chính phủ cấp cao yêu cầu những thông tin của người dân. Lá thư đầu tiên tên Alex Winston. Your spouse là gì á? Your spouse là gì vậy anh em? Anh em có nhiều cái tôi còn hơi ngu. Không, tôi ngu rất nhiều. Spouse O-U-S-E. Vợ chồng hả? Vợ của mình là vợ là Sam Winston. Con của mình là Charles Winston 14 tuổi và Suzy Winston 19 tuổi. Well, ok, mọi thứ có vẻ đúng. Và những câu hỏi còn lại để mình hoàn thành. Câu hỏi thứ nhất, công việc của mình muốn là gì? New coworker. Muốn thân thiện và giới thiệu mình với những người đồng nghiệp mới. Rất là năng nổ và nhào vô làm việc luôn. Ease yourself. New workplace. Ease yourself là sao? Xoa dịu bản thân và bắt đầu từ từ thích nghi với cái vị chỗ làm mới.
À, cái này gọi là ngày thứ 3 để mình điền vô cái form để mình làm việc đấy hả? À, remind with friend. Nói chung là kể vậy những người đồng nghiệp về cái công việc cũ của mình. Cứ vào vô làm việc luôn đi. College in different department, confident that you have been talk home. Now, file a minor important. Có một vài cái thông tin mà mình bị mất, mình bị thiếu, mình cái gì đây? Người đồng nghiệp của trong những cái phòng ban khác. Confided, tâm sự với mình rằng, người đồng nghiệp trong phòng ban khác nói với mình rằng là họ đưa về nhà với những cái confidential, là một cái thông tin gì đó đem về nhà, và sau đó thì cái file đó mất, mình sẽ làm gì? Mình đề xuất là với đồng nghiệp mình là nên báo cáo về nó đi. Báo cáo với lại cái việc này với người giám sát ngay lập tức. Câu hỏi thứ 3, mình điền form để mình làm việc, có nhập để mình gia nhập công việc đó mà, để cho nó phù hợp không với lại cái sếp của mình. Và cả cái công việc này, nguyên cái văn phòng này sẽ bị đuổi vào ngày hôm nay. In performance, consistent in performance là sao? Và sếp của mình sẽ đi một cái nơi khác, chuyển văn phòng sếp của mình sẽ được đưa cái công ty put in the play, đã được do boss have put in the play new target that nó sẽ tuyệt vời hơn cái văn phòng cũ hả? Leave work at on time rồi sao? Tôi cái này khó dịch quá. Hôm nay bộ phận sa thải vì nguyên một bộ phận sa thải vì hoạt động kém. Sếp của bạn đặt ra những mục tiêu cao hơn so với những mục tiêu trước đó. Bạn muốn là làm gì? Ở lại để đảm bảo được, ở lại trễ hơn để đảm bảo được là cái công việc nó đúng deadline. Đi làm đúng giờ, tan làm sớm và đi vào quán rượu trò chuyện những thái độ. Mình ở lại để chạy deadline. Họ cứ đi làm đúng giờ đi chứ ở lại đâu có tăng ca đâu. Cứ đi làm đúng giờ đi. Câu hỏi thứ 4. Ở trong một bữa tiệc nướng hàng năm của công ty, bạn và gia đình bạn được mời. Bạn rất mong được hưởng một ngày vui vẻ bên bạn bè gia đình. Hôm đó mình đi gội đầu. Ủa là sao? Hãy đi nếu bạn rảnh nhưng đừng ngại bỏ lỡ nó. Bạn luyện tập cùng đồng nghiệp và tin rằng mấy fan gì chứ hám vô cuộc thi hay tài hàng năm này là sao? You and your family have been invited. Bạn có một bữa tiệc nướng cả gia nhà đi thì đâu có bị gì đâu. Thì cứ vui vẻ với gia đình thôi. Hỏi số 5. Bạn đã có một sự nghiệp lâu dài và thành công, bây giờ bạn sắp nghỉ hưu. Sắp nghỉ hưu thì làm gì? Đưa ra đánh giá trung thực về ưu và nhược điểm công ty. Tập trung vào những vấn đề và thách thức mà bạn gặp phải khi mình làm việc. Nói vậy đi, mình đừng nên mà đánh giá phán xét về công ty đó. Mình chỉ nên im lặng, đừng kể cho mấy đứa con hoặc là mình nói với những người đồng nghiệp khác. Lúc rảnh rỗi thì bạn làm gì? Thích thư giãn một mình, nghe nhạc, hoặc làm mô hình, tham dự một cuộc meeting chính trị. Những gì bạn tin tưởng, khuyến khích và hỗ trợ con bạn theo sở thích của chúng.
play-in mình nên chơi với con cái. Thật ra thì tôi sẽ muốn cả hai cái này hơn, nhưng mà thôi cứ chơi với con cái trước đi. Ý tưởng về cái ngày nghỉ của gia đình. Nơi nghỉ ngơi lý tưởng mà bạn muốn đi là gì ta? Bao quanh bởi vẻ đẹp thiên nhiên, khám phá một nơi đó xa lạ, trải nghiệm và thử thách mới. Đi chơi có tổ chức tại công viên giải trí tràn ngập cảm xúc hồi hộp. Đi lãng mạn cùng với gia đình. Thật ra cả ba cái này với cái này là điều hay nè, nhưng mà thôi thì cứ căng thẳng cuộc sống của hàng ngày, nhưng mà đi lãng mạn với vợ con cũng được. Và câu hỏi thứ 8 và điều quan trọng nhất, chính phủ giữ người dân an toàn. Chắc chính phủ muốn giữ người dân tự do, hạnh phúc và công bằng. Người dân muốn giữ người dân hạnh phúc. Cảm ơn sự hợp tác của mình. Ok, bây giờ lúc để mình đưa ra giá trị này. Ok, về một tương lai tươi sáng hơn, ký tên vào. Ngày thứ 3 đã xong. Family, ngày thứ 6. Vấn đề của gia đình. Ghê vậy. Hiện tại là mình đang nghèo khổ. Muộn rồi, mình và mấy đứa trẻ cần đi ngủ. Bạn đang cố gắng để mà tỉnh giấc, tỉnh táo với một cái ly cà phê, với một chiếc ly cũ, và cả gì vậy, quên out souvenir, một cái chiếc lốc kỷ niệm. Và trong cái buổi đi chơi đầu tiên cùng nhau, hình in đã mờ, ngóc hết vẫn khiến bạn mỉm cười. Tiếng gõ cửa sổ, bạn trở về với thực tại là sao? Cái này có cả mình với vấn đề gọi là gì ta, chuyện gia đình luôn á, nói về cuộc sống của nhân viên làm ở trong vườn. Tay ở một chiếc vali màu xanh neon lè lẹt, đó là Trish, Sam, anh chị em của Sam. Ngay khi bạn cho họ vào, họ ngồi vào bàn bếp, rõ ràng là đang rất căng thẳng. Trish hút take a deep breath, hít thở một hơi thật sâu. Tôi xin lỗi vì đã đến quá trễ như vậy, Alex à. Trish stammer, chỉ lắp bắp. Tôi cần một việc và bạn là người duy nhất tôi có thể nhờ. Tôi có nên đón Sam không? Đã có chuyện gì? Ok, có chuyện gì vậy? Chắc hẳn bạn đã xem tất cả những thứ khó khăn trước đó phải không? Là sao? Có vẻ như bạn đã bạn đã trải qua những thứ khó khăn đúng không? Người ta gọi là đạo lực, tài sản và sự giàu có là sao? Số tiền, tài trợ, khoản vay. Có một cái khoản vay gì vậy? Mọi người thì kiếm tiền rất khó cho nên là mới đi vay tiền hả? Bạn chưa bao giờ thấy Trish kích động là sao? Mình chưa bao giờ thấy Trish kích động như thế. Tôi không nói rằng 1% hoặc là chuyện gì stupid về những vấn đề về liên quan tới tiền. Trish nói thêm, nhưng họ có đủ khả năng chi trả. Mọi người rất là thích tôi. Những người như tôi, chúng ta sẽ mất đi tất cả, hoặc là kinh khủng. Nhưng tôi không có thể giúp gì được hay không? Anh luôn là người khá giả trong nhà. Tôi xin lỗi, nhưng lấy của người giàu để giúp đỡ người nghèo có vẻ không tệ lắm. Ok, thôi cứ câu trên đi. Tôi cũng thật ra thì cái quan điểm mà lấy của người giàu giúp của người nghèo á, ra tôi cũng thích lắm. Chỉ mình nên lấy của người giàu xấu thôi, chứ đâu phải lấy của người giàu giúp người nghèo là tốt đâu. Đâu phải bộ người ta nhiều khi người ta giàu lên cũng nhờ người ta cố gắng sao. Nên là cái quan điểm đó là hơi sai nha. Họ sẽ lấy đi mọi thứ, Alex everything mà tôi đã xây dựng cả cuộc đời này. Tôi không sẽ để chuyện đó diễn ra đâu. Tôi cần một sự giúp đỡ. Mắt của Trish được tìm thấy ở dưới lát sàn. Nước khóc hả? Mượn hộ chiếu á. Hộ chiếu á, hoài.
Sao tôi có cảm giác tôi không thích điều này vậy? Hộ chiếu để làm gì? Họ lấy đi của tôi một nửa đất nước chết tiệt này. Những con người dân luôn nói rằng tôi và cậu rất giống nhau. Trish đang đi lại, phải không? Mình cần phải rời khỏi đây. Quá trễ rồi. Một khi tôi rời khỏi đây, cậu và tôi và tiền của tôi sẽ rất an toàn. Nhưng mà tôi cần phải đi bây giờ, trước khi mà tụi nó đóng băng tài khoản của tôi. Làm ơn đi Alex. Tôi không muốn nhờ đâu nếu như tôi không có lựa chọn. Ok, để tôi đi lên lầu. Sao vậy? Sao nó liên quan gì tới cái vụ này vậy? Chắc chắn là phải có cách khác, không thể nghiêm trọng như vậy được. Sao tự nhiên lấy hộ chiếu? Trish, há hốc mồm. Cậu đùa. Tôi làm những điều đúng đắn vì cậu và Sam. Tôi đối xử bạn như là một con của tôi. I treat your children like they were mine. Tôi đã đối xử với con của tôi như là con của cậu. Chúng ta là gia đình. Điều này không có nghĩa lý gì sâu. Đây là phạm pháp. Tôi không thể giúp chuyện chị này được. Được thôi. Trish nói chuyện này tôi sẽ tự giải quyết. Lòng trung thành với gia đình quá nhiều hả? Lấy chiếc vali. Xong rồi Trish biến mất trong màn đêm. Mình quay lại với chén đĩa, nhặt cái cốc của Sam lên. Có một cái nút thắt trong bụng. Mình giữ cái passport. Mình giữ cái passport của mình đó là sao? Hay là tôi không nhớ lắm là tôi tên gì vậy? Và sao thằng Trish đó là nào là người dòng họ bà con cho anh em trong gia đình hả? For now. What the fuck? Tôi đang chơi broadcast hay là tôi đang chơi cái gì á? Là hàng gọi mình đúng không? Phải liền. Dev. Ok, Dev. Để ra đây. Ok. Đây, thằng đây. Quảng cáo. Quảng cáo. Cái này là quảng cáo thôi. Headline. Giờ có AB hả? 1-2 AB hả? Now you're in auto headline mode, so if you don't bother to pick a photo before that clock runs out, the machine's just going to pick one at random for you. I just want to say one more thing, mate. The pictures you choose to show of these people, well, that's how the public is going to perceive them, and that's going to affect their lives. So like with the adverts, choose carefully. And we're off. Good luck, mate. If I get time, I'll call you back in the next break. Chọn 1-2 cái này á, cái đồng hồ này hả? Mình đưa hình lên thì nó sẽ liên quan tới cái liên quan tới cái việc mình đưa hình lên. Not the best source of consumer advice then. Don't blame me when it explodes. Going in 5, 4, 3. Good evening, I'm Jeremy Donaldson. Our main headlines tonight. Destination unknown.
At the end of Advance's first full week in office, we ask exactly who's leading this charge. Tonight, I'll be discussing what the new future might hold with a leading economist and radical free thinker. With the Assets and Wealth Act on the brink of raising living standards for the vast majority of the country, I'll be asking if we're on the way to a new future. Out with the old, Remington's Fist have appointed Sophia Remington as their new CEO. The following photo, taken from our archive, gives us a sense of this influential young firebrand who, at the tender age of 23, becomes the youngest female CEO in history. Sophia Remington's appointment is a risk for the giant mega corporation. Sophia, as our regular viewers will be aware, has always been a wild child and has been romantically linked to several movie stars and sports personalities. In her first press conference this afternoon, Sophia announced a children's toy named Mr. Snugglehugs. Sophia promises it'll be all the rage this Christmas, but concerns have been raised about the product's safety. Making a splash. Intrepid scientist Dr. David Wong and marine biologist Ingrid Swarsborgen-Horgensford have today set off to explore Dante's taint. The recently discovered cave system was previously thought unreachable, but thanks to a new breakthrough in underwater flower technology, the pair hope to successfully reach the imposing central cavern and the undiscovered plant species it contains. This is, of course, only the latest in a series of successful expeditions for this unlikely pairing. In a joint statement, Đâu biết chọn gì luôn á, nhanh quá. The pair stated, "We will face the plentiful challenges together." Cái này đúng là kiểu liên quan, cần phải có một cái người. Cái này. Rumors abound as sporting legend Johnny Hamsleeves is snapped leaving Bush. À, mình đưa tin thôi. The footballer was caught while out celebrating being named Sports Personality of the Year last week, as reported by this very program. And judging from the angle and velocity of that spray, it looks like Johnny may have been celebrating a little bit too much. Ăn mừng quá nhiều. Bây giờ cần phải đưa tin hot à. Promising a radical new position on crime. How afraid should we actually be? I'll be going live around the country to talk with people who've seen the criminal justice system. Mình có những cái tin nhạy cảm mình cần phải cẩn thận. Less and less oversight. Are we using an advanced-shaped sledgehammer to crack a nut? All that, a mega move for the group of young actors already experiencing the positive side of the new Assets and Wealth Act firsthand. They'll be talking and performing later. That's all coming up on tonight's National Nightly News. Mình phải chỉnh. Chỉnh cái này không nghe được cái này. Xong chưa? Chỉ lộn. Chỉ lộn. An economist, and Alan James, author of Alan James is Right, The Free Man's Guide to Waking Up. Alan, the government certainly haven't dragged their heels on delivering some of the legislation they promised. But what does the Wealth Act mean for us? Nothing, Jeremy. We're still vassal slaves, we're just in prettier cages. A confident dismissal there. Katie Brightman, do you agree? I'm afraid I don't, no. I think that Advance have realised that the current economic system of unlimited, unending growth is untenable, so they're changing things up. There I agree with you. They're moving to the next steps in the grand plan. Grand plan, Alan? It's all in my book. Alan James is Right, Jeremy. We're to become the great herd, ignorant, sterile and short-lived. That's what they want. Or perhaps Advance have just realised that if we carry on the way we are, we will destroy ourselves and this planet in a mad orgy of consumption, if you'll excuse the colourful metaphor. Yes, orgy is the right word. The overlords having an orgy on our poor broken backs. It's all in my book. Alan James is... Shamelessly self-promoting? Katie, how do you think the rest of the world will respond to this new approach? I think they're watching carefully. Advance are the most disruptive threat that the world powers have faced since the last Great War. Yes, Katie's right.
War is inevitable. Thank you, but that isn't And what this will not be a war like we've ever seen before. We're talking millions of deaths. We're talking high-tech weapons that can level entire cities. We're talking... Out of the wrong orifices? Mock me all you like, Jeremy, but when they murder your parents and they poison your food and they take you away to their camps for hypno-brainwashing, we'll be laughing then. That might be a great way to sell books, Alan, but you know full well that isn't going to happen in a democracy. Democracy is dead. Yes, advance are radical, and change is always frightening, but the truth is Nhanh quá. has made more than 90% of the population wealthier and is on target to Nhanh quá. end poverty. Bollocks! What this young lady doesn't understand, Jeremy, is that these are the same people. Maybe they've rebranded, but Nó chửi lộn gì nữa rồi. to keep us from seeing the tyrant behind the curtain. That's where you're wrong, Alan. For a start, they've mobilised the youth vote like we've never seen before. You say mobilise, I call it grooming. The grooming of an entire generation to walk happily into eternal bondage. They're like psychic paedophiles. But based on the facts, Katie, what are your predictions? The Assets and Wealth Act is only the first step. Advance now have a historic budgetary surplus, and as well as properly funding our public services, they're already funneling unprecedented amounts into scientific research and the arts. Or, as I call them in my book, Frankenscience and opiates. Like opiates, see? Can we get back to the issue at hand, please, Alan? This is the issue. It's all coming from the water, the chemicals. They're pumping it full of belief juice. Don't get me wrong, I want to see these changes, but only if they're sustainable. If Advance lose their power after spending half of our GDP on dismantling infrastructure, that could be catastrophic. The catastrophe is that they're succeeding. They've got us back here talking about their puppet show. All right, we're running out of time. Quickly, Alan, what does the future look like to you? A bleak space where we've all been figuratively sodomized into submission. No, of course. Katie? We might be on the eve of a brave new world. God knows we need some change, but we need to be cautious. Let's walk forwards with our eyes open. Two very different visions of the future there. Alan James, Katie Brightman, thank you for joining me. When we come back, I'll be investigating law and order before Megan meets some beneficiaries of the Assets and Wealth Act. That's all coming up tonight on the National Nightly News. 1 minute back. You know, I think they might do some good. I hope so too, Jeremy. How much are you being paid by them then? Shut the fuck up, Alan. I've never heard so much shit in my life. Chửi lộn nhau gì trong đây vậy? And we're here to I can help. explain it to you, but The new Advanced unfortunately, I can't Go-Getters understand initiative it for you. will ensure that every young person enjoys the abundance of benefits that only a true community can provide, while keeping us informed Cái gì á bạn, nó gọi gì vậy? you can be sure that your children will be well equipped in the march towards progress. After all, Còn lâu nữa. there's nothing better than moving forwards. The Advanced Go-Getters. Cái gì là để này để quảng cáo đúng không? Advanced Go-Getters, đúng rồi, cái này để quảng cáo. Chu. Welcome back. In our deep dive into the state of law and order in our country, Advance have already tasked what they are calling a solutions team to move this serious social problem to the top of the list. Tonight, we go behind the headlines to meet the people who live with the criminal justice system every day of their lives. First up, we have Gregory Judge, a lawyer who sees the problems close up on the front line. Can you hear me, Gregory? Yes, I've got you, Jeremy. Thanks for having me. What's it like on the front line of the hard face of the cold hand of justice? Well, as you can imagine, Jeremy, we are massively understaffed in this country. We're working every hour we can just to try and cope with the caseloads on our desks. Which must affect the quality of support you can offer. Well, we can barely keep up with demand, Jeremy. Ủa ai vậy? There simply isn't enough being done at a systemic level to relieve the problem. We need more support from ministers. Ủa, quay. Ai vậy? We need change at a structural level, I'm Jeremy. leaving, Greg. Cái gì vậy? Time, darling. It never is it? I'll be at my mother's. Tôi sẽ ở với mẹ tôi. No, the problem isn't a local one, Jeremy. It's nationwide. Just give me 5 minutes. I'm talking to Jeremy Donaldson. Oh, have you mentioned... Đang gì? Ấy chương trình mà. Well, the affairs of the Justice Department that we should be concerned about. Hello, Mr. Donaldson. Hello, Mrs. Judge. We need
We need legislation to relieve the pressure on our public. Đang nói Interrupt the news, Mr. Donaldson. Can Xin- I have a moment to tell my husband I'm leaving? nói chuyện với chồng được không? Ok, đang đưa tin tức mà. Picture of a burdened legal sector there. Gregory Judge, thank you for joining us. Next, I'm joined by Police Chief Constable Bob Peel, a man with a very different perspective. Đang nói chuyện. Do you think there's a problem with the system, Bob? I'm sure we all do, Jeremy. I am sure we Cái gì all nữa? want to return to the days when you could safely walk the streets of your community at night, looking in through windows and generally enjoying your neighbours without the risk of being terrorised by some thug with a knife or cosh. So you feel the streets simply aren't safe anymore? Where have we gone wrong, Bob? Well, that's not as but I think it all comes down to moral decay. We've diluted our culture and lost touch with what it means to be a citizen of this once great country. Also, as the vicar noted in Sunday's sermon, we probably shouldn't have banned hanging. And to what do you attribute this moral decay? Foreigners, gays and gypsies mainly. It's all in the Bible. Look, Leviticus clearly states... What the fuck is this shit? Hang on a moment. Có gì nữa vậy? I mean, bloody gimps escaped. Delia? Uh-oh. Delia, could you give me a little help, please, dear? As I was saying, Ai vậy? Jesus didn't like immigrants much, did he? And just to be clear, you think it's the immigrants who are responsible for the moral decay? Absolutely, Jeremy. Ủa có đứa nào trong Back in your box, Clive. Back in your box. Delia, I Ôi really giời. could use a little help with this. Oh, sorry, darling. I was saying. cái gì nữa vậy? Yes, I'm talking to Jeremy Donaldson. Clive, could you put him back in the box? Oh, Clive, you know it's Cái gì đang chơi trò vậy? Đang đưa tin tức mà mấy đứa này nó sao vậy? Whose responsibility is it to make a change, Bob? Well, it is certainly not the responsibility of the decent, good, white people of Darling, this... where's the padlock? Oh, hold on just a moment. Oh, Clive! Ôi giời ơi, cái gì vậy? I'm not having this again. Mummy said get Bây giờ chơi ba à? BDSM mà. Moral decay. Crime is the responsibility of the criminal, no one else. Ủa đang đưa lên chi tên chị truyền hình mà, cái gì vậy? We'll end up as barbarians, do we? Look, when our daughter Alice comes home with an A-, does she go on a killing spree? No, she takes 3 of her pills and hides under the stairs like a normal Cái gì child. vậy? Bob Peel there, really locking down the police's position on morality for Đang tin tức mà, BDSM gì vậy? Tonight, hopefully uninterrupted, it's time to get to the heart of the matter. Tony Dawson has recently been released from prison after serving 3 years for aggravated assault, burglary and menacing a swan. He's agreed to talk to us today, which is also, I believe, his birthday. Many happy returns, Tony. Cheers, Jez. Call me Titwank Tony. Everybody else does. No, I'm not going to be doing that. Can you tell us what it's like in prison, Tony? Titwank Tony. Prison's a mixed bag. Structure's quite nice, but constant battle. Cái thằng này nó nói chửi nhiều. As you can imagine, and obviously, Titwanks are quite hard to come by. I'm picking up that you're not alone there, Tony. Titwank Tony. Yeah, sorry, my friends are throwing me a surprise party. Good bunch of lads. Okay, well, we're trying to let you get back to that party as soon as possible. First, let me ask you this. Do you feel that your time spent in prison helped to rehabilitate you in any way, Tony? Titwank Tony. I don't think it's as easy as that, Jez. Sopen! Cái gì nữa vậy? Asking that is an oversimplification. It sounds like it's getting quite busy there, Tony, but let's try and soldier on. Since leaving custody, have you been able to find a new job? Yeah, all the boys are here. Big Chris, Little Chris, and Vampire Chris. Cái gì Chris nhiều vậy? Lại cái gì nữa đây? Em nào đây ngon vậy? This one's, yeah? Yep. One sec, love. Titwank Tony's on the news. Rehabilitation's difficult with the current system, Jez. It's just not set up for it, you know? It's inherently unjust. So, Gì nữa vậy? I feel tempted to... I'm sorry, who's this guy? You are joking. Chrissy Freebollocks has only got Mr. Fancy, oh. Not now, fellas. I'm on the news. What the fuck? It seems like we've caught you at a bad time. The little boy. Cái gì tin tức vui vậy? Đang đi lên truyền hình mà. Yes, we seem to be losing the signal here, Tony. Mất tín hiệu rồi. Ôi. Well, we're just trying to get that signal back. I think we... Mất tín hiệu rồi. Tony, I mean, you were literally away for 2 seconds. 2 giây thôi mà. Ôi giời ơi. Vui quá rồi.
around law and order. After the break, tôi chỉnh vào đây. Sao lại mất view được? we'll be back after these messages. 1 minute back, everybody. Alan J. Mate, I ain't got long and I'm quite drunk. It's been a great night. In this next section, there's a bit of music. If you edit in time with the music, you can see the result on Ủa sao mất hết tín hiệu rồi? and the public will love that. Don't worry if you don't know, you won't get punished for it or nothing. Just try and stay in the groove. Also, one last tip, when the music starts, Khi nhạc bắt đầu. turn down the broadcast volume. Right, enjoy the music bit. God, I love music. God, I'm so pissed. À khi nhạc tới hả? Alan James, and I'll slap you so hard with the truth, you'll still be picking facts out of your face the following Wednesday. À sắp tới tin tiếp rồi. Coming to a city near you. Check local press for dates and times. Welcome's Black, I'm Megan Wolf. Welcome's Black, Culture Spot. I'll be chatting with one of the first beneficiaries of the Assets and Wealth Act, a team of inspiring young people from Scritchford Sixth Form College who today received a grant from Advance to take their play, Hey, Friendship, on a tour of local secondary schools. Welcome to you all. Well, let's start with you two, Harriet and Charlotte Winstanley-Hamilton. Girls, you must be thrilled. We are, Megan. We're overwhelmed, to be honest. And I believe you two are sisters, is that right? Yes, Charlotte's my oldest. I'm the older, more popular one. Tôi Harriet and Trey were really the ones who came up with the whole idea. So, Harry and I were shooting the breeze in the cafeteria, and I said, hey, let's actually do something. So I went to look for a drama teacher. But she'd been laid off due to budget. Fortunately, I directed a pantomime when I was at university, so I knew the ropes, as it were. Right, yes, but you're the maths teacher, aren't you? Yes, that's me, Jeff Algebra, maths teacher. Maths is really important. Oh, thanks, Steve. Maths is really important. Yeah, thanks, Steve. As is theatre. It's one of the oldest art forms in history, Aristotle. I just think that when we travel around all these problem schools and the poor kids see us, they say, hey, I really want to be like those attractive kids. And that's a very beautiful and powerful thing. We touch our audiences and they touch us right back. I suppose with a surname like Algebra, there was really only one choice of career for me. My wife, Angela, and I, we often laugh about it. Angela Algebra. Yes. Angela Algebra. Yes. We just want to bring a bit of song and joy into people's lives. And teach people about the difficult issues. The issues in the play are what really matter. And I think you're going to be showing us an extract from this play, aren't you? That's right. To put into context, I play a young first year who's having some troubles at school. Her character doesn't actually have a name, yeah, because in a way she's like all of us. It's like a metaphor. Maybe she's you at home, or like maybe she's you. Maths is really important. Yeah, thanks, Steve. Put it in, coach. Yes, thanks, Steve. Right, well, I'm going to have a little chat with your teacher while you run off and get ready. I can't wait to see it. That's it, that way. So, Jeff, when did you first hear about the grant? 2 days ago. Advance arrived at the school. Now, the headmaster thought it was all a prank, but his secretary retrieved it from his bin and brought it to me. How? How did you react? I also threw it in the bin. But then, Harriet and Trey rescued it, and they rang the number at the bottom of the page, and next thing you know, we're on tour. Wow. Well, I think we can all guess which way you'll be voting from now on. Do you know what? It's funny, because Angela and I don't usually vote. We're not very political. I'm a mathematician, of course, and she's a paraplegic mainly. But we did used to watch that Peter Clements DIY show back in the day, and so we thought, why not? Let's have a go at this old democracy thing. Okay. And here we bally well are. Good stuff. Fucking brilliant! So, let's have a look at a short section of Hey, Friendship. Dear Diary. What the fuck? I'm not sure I can take another day at this school. Another day of tears. Tears. Another day of fears. But still I walk the corridors alone. What the hell? Alone. Dreading what might be around every corner. What's around the corner? What the fuck is this shit? Tụi đang coi cái gì vậy? Around the corner. Oh,
Hi, Gary. Oh, heavens no! It's Gary the Fist! Gary the Fist! Going somewhere, little first year? Great. I've been looking for some poor victim to bully all morning, but will this make me feel better about my violent father? Violent father. Excuse me, I'm late for maths. It's my favourite subject. And so important. Maths is for losers. What? Maths is for losers. Nó quên hả? Keep going for fuck's sake. Right. Maths is for losers. Now, give me your lunch money. Now. Double lunch for me today, but why am I only truly happy when I'm eating? Not today, Gary the Fist. Not today. What do you mean not today? Who are you? What do you mean not today? My arm's free coat. Brilliant, keep going. Tiếp đi. Who are you to stand up to me? I'm Gary the Fist. And you're just a sad little girl with two gay dads who's all alone. That's where you're wrong, Gary the Fist. These are my two new friends. Vanessa is captain of the netball team. Yeah. And Blake owns a motorbike. Yeah. But I can't fight all three of you. And I don't have any friends of my own. What the fuck? Take a look at me. Take a look at me. Take a look at my face. I could be you. I could be you. And you could be me. Or you could be free. Or you could be free. What the hell is it? What the fuck is it? Hey, kids, I'm Gary the Fist. Hey, people think I'm Gary the Fist. People think but that just shouldn't exist. And I do better if you knew the way that I became better if you knew the way that I became Gary the Fist. On a council estate. I grew up on a council estate. Where the plant was my dad used to cut for a break. And my dad used to cut my own dinner he had late. And his dinner he had to wait. What the fuck is this shit tụi này coi cái gì vậy này? Hitting women is wrong. Hitting women is wrong. I guess life's pretty hard on a council estate. I guess life's pretty hard on a council estate. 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 Ủa nó quay đâu vậy? Gớt luôn rồi. Phải liền. Thankfully, that's all we have time for tonight on the Join us tomorrow night for all the headlines from across the country. My name's Jeremy Dalton. Have a peaceful night. And we're out. Oh, that was brilliant. What the little fuck was that? I believe that was art. I believe I've got a 14-inch cock, but it doesn't make it so. I have a similar belief about an adequate paycheck. Oh, someone please get these twats out of my studio.
A cộng Phi Quỳnh Si D. Ghê vậy lên A luôn nè anh em. Rock Ashmore. Điều kiện bây giờ của mình vẫn là đang rất là nghèo. Ok. Cái gì đây? Mấy cái này tôi không thể hiểu được nó là cái gì. Ok. Game hay quá anh em ơi. Mình mở ra được cơ chế được mới. Thì tin tức nó như thế này đấy hả? Thì nãy giờ nó lại vậy. Ok thôi mình nghỉ anh em ơi. Cảm ơn anh em đã xem. Mình nghỉ một chút xíu rồi mình qua K2. Mà anh em xem game hay quá, game mà broadcast tôi làm tôi tập trung mãi liền luôn.